Xin chào các bạn, đây là Nancy. Hôm nay Nancy muốn chia sẻ về những nhược điểm ở bên nước Mỹ này là Bao gian nan lầm than, khó khăn thử thách cho ta lớn dần. Vấp ngã không làm ta chùn chân, luôn mạnh mẽ đứng lên. thì nói chung là ở đâu cũng vậy, cuộc sống ở đâu cũng vậy thì cũng có ưu điểm và nhược điểm. Thì những cái nhược điểm á, mình thấy ở bên đây, nếu mà người Việt mình qua bên đây mà không có hòa nhập chung với lại cái cuộc sống của nước Mỹ này á thì rất là khó khăn. Là cái nhược điểm đầu tiên là đồ ăn ha. Ở bên Việt Nam thì mình đi mở cửa ra cái là có đầy đủ đồ ăn hết trơn á, muốn mua món nào cũng có hết trơn á. Rồi mời bạn đi uống cà phê, đi chém gió thì nó rất là thuận tiện. Về cái cuộc sống của mình đó là mình ôn hòa, có nghĩa là mình thích tụ tập hơn. Còn ở bên đây thì rất là ít tụ tập, chỉ có cuối tuần nếu mà có thời gian thì mình ra gần ngay biển hoặc là những quán bar thì mình tụ tập thôi, chứ còn ngày thường là không có thời gian để tụ tập đâu. Đi làm xong cái là về nhà là về nhà ăn uống xong xuôi coi tivi chút xíu hoặc là làm bổn phận của gia đình, sau đó là đi ngủ rồi tiếp tục cho ngày kế tiếp. Chứ còn làm xong là không có thời gian mà đi tụ tập trong mấy ngày thường ha. Rồi còn về đồ ăn thì rất là khó khăn. Nếu mà muốn ăn đồ Việt là phải chạy xa, giống như là Nancy đó. Cái nhà hàng gần nhất ở đây là khoảng chừng nửa tiếng lái xe. Thì nếu mà muốn mình thèm cái món nào đó thì mình phải vô nhà hàng, mình ngồi mình đợi mình ăn, chứ không có phải giống như là ngồi ở mấy cái vỉa hè. Ở bên đây không có vỉa hè cho nên nếu mà muốn ăn đồ ăn thì đó là hơi khó khăn. Thì cái nhược điểm thứ hai là không có tụ tập nhiều ở mấy cái quán. Ở phương Tây thì mình không có tụ tập nhiều, chỉ có giống như là ra ngoài quán cà phê với Starbucks chẳng hạn thì mình ra mình ngồi đó mình uống, rồi mình đọc báo này kia, hay là ngồi làm máy tính thôi, trong một thời gian ngắn thôi. Chứ cần nói chung là tụ tập thì không có tụ tập đâu. Chỉ có cuối tuần thì nếu mà muốn tụ tập thì là ra ngoài mấy quán bar hoặc là đi những cái nhà hàng mà ở gần biển thì rất là nhộn nhịp. Chứ còn không có những cái hàng quán như là vỉa hè như bên mình. Bên mình trời ơi, muốn ra chợ là có quá trời quá trời lựa chọn. Còn ở bên đây mà đi chợ thì thường là đa số là đi chợ Việt Nam vào cuối tuần thôi. Cuối tuần là với có thời gian, chứ ngày thường là ít khi đi chợ lắm. Đợi tới cuối tuần đi chợ, mua sắm những cái gì mà mình cần thiết trong tuần đó, rồi là về nhà dọn dẹp. Rồi nói chung là nếu mà các bạn độc thân với lại người già thì ở bên đây rất là buồn, tại vì không có nhiều cái hoạt động ở mấy ngày thường. Đa số là đi làm hết trơn, rồi con nít thì đi học hết, thì đi làm với học, cho nên không có nhiều cái trò chơi nhộn nhịp trong cái lúc mà thời gian làm việc. Cho nên đối với lại những bạn độc thân thì muốn tụ tập thì đâu có chỗ nào mà tụ tập trừ khi là ở mấy chỗ tiểu bang hay thành phố nào mà có đông người Việt thì ở bên có đầy đủ nha, giống như Cali hoặc là bên Houston, Texas chẳng hạn. Ở bên Texas thì ở bên đó thì có nên đủ thứ hết trơn giống như là các bạn muốn cái gì thì ra ngoài quán là tâm sự chém gió, hoặc là bất cứ cái gì tụ tập thì thuận lợi hơn, tiện lợi hơn. Chứ còn ở bên mấy cái tiểu bang khác là rất là hiếm. Cái thứ ba là khí hậu ha, tại vì tùy theo, giống như Nancy nói đó, là nước Mỹ này có 50 tiểu bang, cho nên có chỗ lạnh, có chỗ nóng, có chỗ thời tiết rất là ôn hòa. Mà nhất là những cái bạn nào mà ở bên hướng đông bắc rồi có nhiều tiết là trời ơi là hơi mệt đó. Đi làm cũng cực, mà phải cào tuyết, rồi lạnh hả, bạn biết là lạnh thấu xương chưa đó, lạnh thấu xương. Còn về bên Florida này thì nhiều khi nó gọi là nóng cháy da nhất là cái tiểu bang Arizona là cái chỗ mà nó rất là nóng. Đa số mấy cái tiểu bang nhỏ nhỏ đó là không có nhiều người Á Đông,
cho nên cái gì nó cũng bất tiện. Ăn uống, dịch vụ các thứ của người Việt mình nó rất là xa, vừa xa mà vừa tốn thời gian nữa. Cho nên đa số đó là nếu mà ở độc thân, nếu mà không có ở gần mấy cái cộng đồng mà đông người Việt á, thì các bạn buồn chán lắm. Mà đó là cái ý thích của mỗi người thôi. Chứ còn nếu mà là người bản xứ, có nghĩa là mình đã hòa hợp được cái cuộc sống bên đây rồi, thì những cái đó là chỉ có là một trong những thú vui mà mình đi chợ rồi mình đi mua sắm vậy đó, giống như là một cái phương tiện để vui chơi hàng tuần thôi. Chứ còn mình đã hòa nhập rồi á, thì mình theo Tây á, là mình đi chợ Tây, mình ăn uống nó rất là có nhiều món ăn của các nước mà, cho nên đâu có phải lúc nào cũng phải cần ăn đồ Việt đâu. Ở trên những cái vùng đó thì mình phải tự ở nhà mình nấu, chứ mình mua thì cũng nhiều khi nấu cũng không ngon. Còn nếu mà ngon thì xa quá hoặc là đắt đỏ quá thì mình không có đủ điều kiện, thì mình nấu ở nhà là thuận tiện nhất. Cái thứ tư là về cuộc sống đời thường đó, là ai cũng sống rất là riêng biệt. Vì cái cách sống riêng biệt đó cho nên nhiều người rất là buồn chán. Nếu mà mình không có hòa nhập được cái cuộc sống bên đây thì rất là buồn chán. Rồi cái nữa là mình không có biết người hàng xóm của mình, giống như ở Việt Nam á, cần cái gì thì chạy qua mượn của người hàng xóm. Còn ở bên đây á, là mình không có thân với người hàng xóm gì mấy. Nếu mà có thân đi chăng nữa đó, là có chuyện gì đó mình phải gọi họ trước, là nếu mà họ đồng ý á, thì mình mới qua bên nhà họ, chứ mình không có chạy qua mà gõ cửa giống như là Việt Nam nó thoải mái. Cho nên cái đó cũng là một cái số bất tiện của những người mà những bạn nào mà không có biết tiếng Anh đó, thì cũng rất là bất tiện. Cái thứ năm là về cái ngôn ngữ. Thì nếu mà mình bất đồng ngôn ngữ thì làm sao mình nói chuyện với người bản xứ được, làm sao mình có thể duy trì cái câu chuyện được dài lâu và vui vẻ. Hoặc là nhiều khi mình muốn nói chuyện bình thường cũng khó, thì làm sao mình giao tiếp với họ được. Thì nếu mà không có giao tiếp được thì mình đâu có quen nhiều bạn bè ở đây được. Rồi đi làm cũng khó khăn là vì ngôn ngữ bất đồng. Cho nên nhiều khi mình cũng bị buồn tủi rất là nhiều. Mình chỉ có vô cố gắng làm, mà nhiều khi làm mà chủ mình nói cái gì mình cũng không hiểu, thì cái đó là một cái giới hạn và rất là tủi nhục. Nhất là nhiều khi họ đi làm cho chỗ tiệm móng tay đi chẳng hạn, nếu mà bạn biết tiếng Anh á, thì mình có thể mình giao tiếp với khách á, thì đa số là họ sẽ, khi mà họ mến mình đó, họ cho tiền tip rất là nhiều. Nói chung á, là cái ngôn ngữ nó rất là thì các bạn cũng biết đó, bất đồng ngôn ngữ nó rất là khó chịu. Tại vì nhiều khi mình muốn ăn gì đó mình cũng không có order được, hay là mình muốn mua cái gì, mình vô trong ngân hàng hay là vô trong nhà thương hay là vô trong bất cứ chỗ nào mà mình muốn làm giấy tờ cũng khó khăn nữa. Ở bên đây thì hiện tại bây giờ họ cũng có cái chương trình là thông dịch cho mình, nhưng mà cũng phải đợi chờ hơi lâu, cho nên cũng hơi phiền phức. Nhất là người lớn tuổi hoặc là những không biết rành tiếng Anh á, thì nhiều khi mình vô trong nhà thương hay là trường học hay là cần làm giấy tờ gì rất là phiền phức, phải nhờ người đi thông dịch cho mình. Nếu mà nhờ con cái trong nhà, mà đa số là con cái trong nhà phải đi học hoặc đi làm, thì họ sẽ không có đủ thời gian hoặc là không có nên dành thời gian ra được để giúp mình, và cái đó cũng là một cái bất tiện, rất là bất tiện luôn. Theo như em suy nghĩ á, là nếu mà các bạn mà đã có khả năng ở Việt Nam rồi á, mà đã nói chung dư dả rồi đó, thì đừng có qua Mỹ là khổ lắm. Tại vì biết sao, những cái bất đồng này đó là những cái là chướng ngại cho mình sẽ không được thoải mái và vui vẻ đâu. Nếu mà nói là qua bên đây để cho giống như là bỏ đời cha mẹ để củng cố đời con á, thì cái đó thì hy vọng còn hy vọng. Chứ còn nếu mà mình qua mà mình sống tuổi hờn mà không thoải mái, thì làm sao con cái của mình nó thoải mái được. Thì nói chung là nếu mà qua bên đây á, một á, là tiếng Anh đầy đủ, đi học thì
thì còn có cơ hội để tiếp xúc với lại cái đời sống và sống ở bên đây lâu dài được. Hay là đi diện vợ chồng thì mình đi qua diện vợ chồng thì vì là thương yêu nhau thì mình sẽ muốn ở gần nhau, thì người mà qua đó thì phải cố gắng để đùm bọc lẫn nhau, thì có người giúp đỡ thì đỡ buồn hơn. Nói chung là về tinh thần thì đỡ cực đó. Còn về tài chánh thì mình qua đây thì từ từ cũng học tiếng Anh được, thì cái đó là một cái động lực, thì cái đó không nói. Còn nếu mà đã lớn tuổi, đứng tuổi rồi đó mà không có vì hai cái lý do kia đó thì đừng có nên qua. Tại vì qua bên đây một cái vụ bất đồng ngôn ngữ, và cái thứ hai là về cái văn hóa mình không biết, rồi nó rất là riêng biệt, buồn chán, thì lúc đó làm cho cái tinh thần của mình nó không có được thoải mái, mà tinh thần không được thoải mái nên thì làm sao mà mình có thể mình vui vẻ mà sống lâu dài được. Nói là tâm mình không có thoải mái thì làm sao mà làm cho ai hạnh phúc được. Đó là mình còn chưa hạnh phúc, làm sao mình làm cho người khác hạnh phúc được. Còn về luật pháp, nếu mà các bạn không biết luật pháp á, thì là hơi bị mệt á, là tại vì bên đây cái gì nó cũng có cái luật pháp đàng hoàng. Mình không biết á, mình tưởng là ở Việt Nam như vậy, mà rồi cái mình làm giống như ở bên Mỹ này là sẽ có chuyện lớn. Phụ nữ thì không sao, mà nếu mà đàn ông mà thương cháu thương con mà mình ôm ấp cái kiểu mà không có đối với Việt Nam của mình là bình thường, nhưng mà ở bên đây á, mà người Tây người ta thấy được, hoặc là người ta chụp hình được hay gì đó là người ta sẽ gán cho mình cái tội lạm dụng á, thì cái đó là hơi phiền phức ha. Dính vô luật ở bên đây là kể như là tiêu đời. Tại vì ở bên đây á, là cái gì cũng cần cái uy tín hết. Tại cái uy tín với lại cái tín dụng của mình á là nó rất là quan trọng. Tại vì mình có tín dụng tốt á thì mình có thể sau này mình mua nhà, mua xe, mua đủ thứ được, không có chướng ngại gì hết. Mình có thể mở thẻ tín dụng credit card này, credit card kia thì rất là dễ dàng. Còn nếu mà mình đã có một cái vết xấu ở trong cái hồ sơ của mình rồi á thì đi làm cũng khó, mà xin thẻ cũng khó, mà mua nhà, mua này mua kia rất là khó khăn. Cho nên cái tín dụng là nó rất là quan trọng. Nhiều khi á mình không biết thì mình làm đại, nhưng mà lỡ làm đại cái là có vết là thôi. Cái kế tiếp là văn hóa ở bên đây đó, là đi mua hay là đi cái chỗ nào cũng vậy, phải xếp hàng ngăn nắp. Thì bây giờ đó là ở bên Việt Nam cũng văn minh rồi, nhưng mà nhiều khi á, mình không để ý đó, mình hơi chen lấn đó, thì cái đó là ở bên đây đó là cũng phiền phức lắm đó. Nếu mà những cái nhỏ nhặt như vậy mà mình không để ý đó là mình cũng sẽ gây chuyện. Thì bên đây là chủ yếu là cái luật lệ nó đặt ra rất là chuẩn chu, cho nên những cái đó nhiều khi mình lỡ làm á, thì cũng hơi là bị phức tạp cho cái cuộc sống của mình. Đi đâu cũng rất là xa, đi đâu cũng phải biết lái xe. Nếu mà không biết lái xe đó thì là giống như là mình không có phương tiện đi lại. Ở Việt Nam á, thì các bạn có thể lái motorcycle là lái xe máy á, thì có thể đi đây đi kia được. Chứ còn ở bên đây á, lái xe máy rất là nguy hiểm. Tại vì ở ngoài lộ đó là đa số là tốc độ cao, cho nên cái loại mà xe máy ở Việt Nam á, là ở bên đây người ta lái xe nhiều khi cái gì nó cũng tự động á, cho nên nhiều khi người ta không có để ý gì mấy những cái xe. Cho nên các bạn thấy là ở bên đường lộ ở bên Mỹ đó, là nếu mà có xe motorcycle, có nghĩa xe máy á, là xe máy cái hạng bự á, là chạy, có nghĩa là chạy mà cái tiếng nó rất là lớn. Thì nhiều khi đó với lại cái loại xe đó nó cũng là rất là bự. Thì những cái đó thì nhiều xe người ta chạy bình thường thì người ta còn để ý được. Chứ còn nếu mà mấy cái xe máy nhỏ quá thì sẽ không có, rất là dễ bị tai nạn. Vì cái tốc độ cao, và nhiều khi đó là chạy xe họ đã quen rồi á, quen không có để ý nhiều về mấy cái xe cộ nhỏ nhỏ đó, thì cũng rất là dễ bị tai nạn ha.
xe máy và xe đạp bên đây cũng rất là ít, là chỉ có chạy vòng vòng trong cái khu chơi thôi, chứ còn ở ngoài đường thì không có nhiều. Vì không những là nguy hiểm mà nhiều khi là trời tuyết rồi trời mưa, cho nên ở bên đây thời tiết bất thường tùy theo cái khu mà mình ở. Chứ ở bên hướng nóng á, thì mình có thể mình chạy xe máy được, nó thoải mái giống như Việt Nam. Còn ở bên hướng lạnh á, trời ơi, mình ra là đã teo hết rồi. Thì lấy đâu ra mà còn sức để đạp hoặc là còn sức để chạy xe máy. Tại vì xe máy nó không có cái đồ chụp vô cho nên lạnh lắm, lạnh ơi là lạnh luôn, lạnh thấu xương luôn. Còn về bên dịch vụ á, về dịch vụ làm đầu, làm đẹp, làm tóc, làm đấm bóp vậy đó, ở bên đây cái phương tiện đó thì cái gì nó cũng rất là đắt đỏ, không phải là không có, nhưng mà sợ mình không có đủ khả năng để mình làm những dịch vụ đó thường xuyên. Giống như Việt Nam á, trời ơi, bước ra cái đi vô trong chỗ nó gội đầu sướng ơi là sướng luôn, có rất là rẻ tiền mà được thoải mái. Và nhiều khi họ có rất là nhiều cô đẹp để phục vụ mình, hoặc là anh đẹp trai phục vụ mình, thì họ rất là bình thường, vừa rẻ mà được thoải mái nữa. Còn ở bên đây họ đụng vô mấy cái dịch vụ là rất là đắt đỏ, làm tóc, làm móng tay, hoặc là đi đấm bóp chẳng hạn, đi xoa bóp, đi làm cho con người nó thư giãn á, thì mấy cái dịch vụ đó ở bên đây rất là đắt đỏ. Nếu mà bạn đi những cái chỗ Tây hoặc là chỗ Việt làm móng tay cũng giống như cái giá Tây rồi, cho nên không có được không có đủ điều kiện để làm. Thì bất tiện. Chứ còn ở Việt Nam á, trời ơi, đi ra ngoài đường cái là quá trời luôn, muốn làm đẹp chỗ nào cũng có hết trơn á, rất là thuận tiện ha. Nancy cũng rất là thích cái đó. Nhưng mà nói ở bên đây á là đi chỗ nào cũng mọi thứ đều đắt đỏ hết, cho nên những cái dịch vụ đó mình không có gọi là dịch vụ xa hoa ở bên đây thôi. Chứ còn làm thường xuyên thì ít có người có khả năng. Giống như Tây bên đây cũng vậy đó, thì người ta cũng đi làm móng mỗi 2 tuần hay là 3 tuần mới đi làm một lần, hoặc là tóc hoặc là gội đầu cái này kia thì chắc 1 tháng đi một lần. Chứ còn ở Việt Nam họ móng tay móng chân họ mấy ngày có thể. Chướng ngại kế tiếp á, cái nhược điểm kế tiếp á là về tiền lương. Nếu mà bạn mà không có nên đầy đủ tiếng Anh á, thì qua bên đây đa số là làm cu li, phải làm công việc tay chân. Thì bạn cũng biết đó, ngoài công việc tay chân bình thường nó rất là không có được nhiều tiền, và tiền lương cũng không có ổn định. Chỉ có khi nào mà bạn có tay nghề, giống như là bây giờ cái làm thợ móng tay á, thì rất là thịnh. Thì nếu mà bạn giỏi á, thì bạn làm rất là nhiều tiền. Nhiều khi người ta còn ví dụ là còn làm tiền nhiều hơn là kỹ sư, bác sĩ nữa. Nancy cũng công nhận điều đó. Nếu mà bạn mà làm tay nghề giỏi đó thì bạn làm được rất là nhiều tiền. Thì các bạn biết đó, là làm nghề tay chân thì nhiều khi vừa cực vừa khổ mà vừa ít tiền nữa. Còn ngoài ra còn bị tủi nhục rất là nhiều, là tại vì mình không biết tiếng Anh. Thì nếu mà không biết tiếng Anh thì người ta nói gì mình đâu có hiểu đâu. Nhiều khi người ta nói chó mình nghĩ là mèo thì thì nó rất là tủi lắm. Cái cuộc sống ở bên Mỹ này rất là đắt đỏ, mà nếu mà các bạn có điều kiện á, thì cuộc sống của mình mới thoải mái một chút xíu. Chứ còn không á, là mình rất là vừa tủi nhục vừa buồn. Nói chung là tinh thần không có được sảng khoái đâu, là tại vì tài chính không có, rồi tiếng tăm không có, văn hóa không có, không có hòa nhập được cái cuộc sống bên đây, thì bên đây rất là buồn chán. Rồi nhiều khi mình chán nản là vì bạn của mình qua đây lâu rồi, có đầy đủ, có xe đẹp, nhà cao cửa rộng, con cái, rồi ai cũng biết tiếng Anh, rồi nói chung là tự tại. Đi đây đi kia, rồi mình không có cái điều kiện đó thì mình cũng rất là tủi. Nói tóm lại là nếu mà các bạn có những cái chướng ngại như vậy đó, thì ở bên Mỹ này sẽ không hợp với các bạn đâu. Nói tóm lại là nếu mà các bạn mà không hòa nhập được cái cuộc sống ở bên đây á, dù cho ở bao nhiêu năm trời đi chăng nữa thì cũng rất là buồn bã. Và lúc nào cũng có cái tinh thần là nếu mà mình làm đủ tiền rồi á, thì mình về Việt Nam sống sướng hơn. Cái đó là cái ý nghĩ của rất là nhiều người.
Video ngày hôm nay cũng dài rồi, Nancy cũng xin cảm ơn các bạn đã dành thời gian để theo dõi video của Nancy. Cảm ơn các bạn đã đón xem. Nếu thấy hay thì hãy đăng ký kênh của Nancy nhé và cho Nancy một like nha. Cảm ơn nhiều.